Xin chào mừng tất cả quý nhà đầu tư đang đến với chương trình Master Live giải mã thị trường. Đây là bản tin tài chính đầu tuần được thực hiện bởi công ty chứng khoán Miraset Asset Việt Nam. Mời quý nhà đầu tư điểm lại những thông tin nổi bật trong tuần qua. Xin chào mừng quý nhà đầu tư đã quay lại với chúng tôi và tôi là Trúc Linh, người sẽ đồng hành cùng quý nhà đầu tư trong số phát sóng ngày hôm nay với chủ đề Thách thức ngắn hạn trước triển vọng dài hạn. Thị trường trong tuần vừa rồi có những cái phiên đầu tuần bứt phá khá mạnh sau thông tin Mỹ và Trung chính thức bắt tay giảm thuế và căng thẳng thương mại bắt đầu hạ nhiệt đi. Thông tin này như là một cú hích của thị trường và nhà đầu tư đã chứng kiến được phiên vượt được ngưỡng 1.300 điểm trong sự hân hoan. Thế nhưng vào những phiên cuối tuần thì chỉnh gần như là 12 điểm. Tuy đàm phán giữa Mỹ và Trung vừa có những cái bước tiến hạ nhiệt đi, nhưng mà đi kèm với đó vẫn tồn tại nhiều rủi ro ngắn hạn khi là thị trường đã có nhịp tăng khá dài. Vậy liệu thị trường còn có những cơ hội và thách thức nào? Thì để giải đáp những thắc mắc đó, sau đây hãy cùng Trúc Linh trò chuyện với anh Đồng Thanh Tuấn, là chuyên viên phân tích của công ty chứng khoán Miraset Asset Việt Nam ạ. Dạ, em chào anh Tuấn. Xin chào Trúc Linh, xin chào quý nhà đầu tư. Dạ, ngoài ra thì quý nhà đầu tư có thể đặt những câu hỏi ở phần bình luận trên fanpage để chuyên gia của chúng tôi giải đáp những thắc mắc của quý vị. Và thưa anh Tuấn, thì trong tuần vừa rồi là thị trường lại tiếp tục có một cái phiên tăng thứ hai rất là tốt đến 34 điểm, và đây cũng là tuần thứ hai mà nước ngoài bắt đầu mua ròng trong tháng 5 vừa rồi. Thì anh đánh giá như thế nào về diễn biến của thị trường trong tuần vừa rồi ạ? Như mọi người thấy thì trong tuần rồi chúng ta có một đà tăng khá là tốt. Chúng ta có một đà tăng kéo dài ít nhất là 2 tuần gần nhất này. Và nếu mà xét từ đấy, hiện tại chúng ta phải tăng gần 300 điểm rồi. Thì một đà tăng gần như là cực kỳ tuyệt vời. Thế là trong bối cảnh nó đang còn khá là hỗn loạn và còn khá nhiều cái yếu tố mang tính bất định. Nhìn chung cái tuần qua chúng ta thấy là đà tăng nó khá là gọi là lan tỏa rất nhiều nhóm ngành. Chủ yếu vẫn đến từ nhóm ngân hàng này, chúng ta có ngân hàng nó có tầm 18 điểm. Với một số cổ phiếu vẫn đang nằm trên vùng đỉnh lịch sử. Thì nhìn chung vẫn khá là tích cực. Thế sau đó chúng ta có một số nhóm ngành khác có những biến là gọi là đang theo đuổi những cái diễn biến chung của thị trường. Chúng ta có nhóm xây dựng này, chúng ta nhóm IT điển hình bởi FPT này, rồi chúng ta có nhóm thép này, chứng khoán bán lẻ. Thì tất cả nhóm ngành này có đà tăng khá là tốt. Có một điểm đáng chú ý hơn là chúng ta có cái sự chỉnh nhẹ đến từ phía của bất động sản với như là nhóm của F&B. Thì đối với bất động sản chúng ta có một diễn biến nó khá là phân hóa ở đây chắc chủ yếu đến từ nhóm của Vingroup và nói chung thôi. Chúng ta có là cổ phiếu của VIC là cổ phiếu tăng khoảng tầm 4,6%, trong đó chúng ta thấy là Vinhome giảm tầm 6,8% trong tuần rồi, thì nó làm cho cái nhóm ngành chung của bất động sản nó giảm nhẹ. Một số tin tức khác chúng ta thấy là trong tuần rồi cũng khá là tích cực, như Linh chia sẻ về câu chuyện của Mỹ và Trung. Thì Mỹ Trung có đàm phán, có những cái thỏa thuận mang tính sơ bộ, thì nó làm cải thiện được cái tâm lý chung. Có chúng ta đã từng lo ngại trước đây là bây giờ Mỹ Trung sẽ đàm phán với nhau, nhưng mà sẽ đàm phán với nhau đến bao giờ thì cái chuyện chúng ta khá là khó đoán, ít nhất là trong vòng 2 tuần trước đây. Xét về diễn biến chung của nhóm nhà đầu tư, chúng ta thấy là thì trong tuần rồi như Linh chia sẻ thì khối ngoại họ mua ròng khá là tốt, khoảng tầm 3,3 nghìn tỷ, 2,9-3 nghìn tỷ gì đấy. Thì họ chính thức ngắt được cái mạch và bán ròng ít nhất phải tầm từ 2-3 tuần nay rồi. Thì trong tuần rồi họ mua ròng khá là lớn, một số cổ phiếu như là MB Bank này họ mua ròng khoảng tầm hơn 1.000 tỷ, rồi Thế giới di động khoảng tầm 893 tỷ, theo sau là FPT khoảng tầm 863 tỷ. Thì chúng ta thấy là ít nhất là trong từ cái tháng đầu năm nay thì khối ngoại họ bán ròng đối với cổ phiếu là Thế giới di động và FPT rất là lớn. Chúng ta thường biết là trong những điểm trong quá khứ tầm 4-5 năm về trước ấy, thì Thế giới di động là một trong những cổ phiếu mà được khối ngoại họ săn đón rất là kỹ, tức là cứ hỏi room là họ mua vào. Nhưng mà phải tính đến là đoạn mà 2023 này, 2024 này, và như chỉ có những đoạn gần đây thôi là khối ngoại họ mới làm có sự chú ý trở lại đối với nhóm cổ phiếu của Thế giới di động. Thì theo như cái như tôi đánh giá thì nó vẫn là câu chuyện của nội bộ về những cái tối nội tại của doanh nghiệp Thế giới di động thôi. Nên thấy là Thế giới di động hiện tại thì họ có những câu chuyện nó khá là tích cực rồi, họ bắt đầu họ mở rộng trở lại rồi. FPT thì câu chuyện nó vẫn là câu chuyện tính nền tảng của FPT vẫn tốt. Thì trước đây từ đầu năm đến hiện tại đi, chúng ta thấy là FPT họ bị bán khá là mạnh, họ giảm từ 20 mấy % so với mức đỉnh. Thì câu chuyện FPT nó cũng khá là câu chuyện đặc thù, tại vì chúng ta thấy là nó có bị những cái yếu tố chung mang tính là vĩ mô, đến từ phía của thế giới,
Như trước đây chúng ta từng lo ngại về câu chuyện là bây giờ AI có bị bong bóng hay không, rồi đầu tư vào cái trung tâm dữ liệu thì nó bị gọi là tốn kém quá hay không, và cái kết quả về suất đầu tư như thế nào. Thì cơ bản về kết quả kinh doanh của FPT thì chúng ta chứng minh được câu chuyện là AI có hoặc không có câu chuyện là về bong bóng, nhưng mà tăng trưởng của FPT vẫn bền vững. Thì do một yếu tố nó giúp cho câu chuyện là định giá FPT nó tốt hơn về mặt dài hạn. Xét về nhóm nhà đầu tư trong nước, chúng ta thấy là thì nhóm này bán ròng hay tầm 1,45 nghìn tỷ trong tuần qua. Xét về riêng về nhóm tự doanh thì chúng ta thấy là họ mua ròng khoảng tầm 177 tỷ. Chúng ta có là Vietcombank này, mua ròng khoảng tầm 175 tỷ, Thông Ba giao dịch thỏa thuận, rồi ACB họ mua ròng khoảng tầm 110 tỷ. Theo sau là VBank hơn 100 tỷ gì đấy. Thì chủ yếu vẫn là cổ phiếu của Bank và FPT. Thì đối với Bank thì chúng ta thấy là trong tuần rồi thì Tuấn đã thấy một số nhóm họ bây giờ họ thảo luận lại về câu chuyện là có một số cái dự thảo về sửa đổi thông tư 41, sửa đổi thông tư 13 về các hoạt động của ngân hàng. Thì với thông tư 41 là việc chúng ta sẽ phát triển theo định hướng là tôi sẽ hướng đến việc mà nâng cấp lên hệ thống lên Basel 3. Thì đối với Basel 3 thì câu chuyện chung cái yếu tố này Tuấn sẽ không quá chuyên sâu về ngân hàng thôi, nhưng mà câu chuyện mà Tuấn hay hiểu và chia sẻ được với nhà đầu tư là câu chuyện mà đối với Basel 3 thì ngân hàng vốn càng lớn thì càng có lợi. Tại vì khi đó cái cơ cấu trên cái cân đối chúng ta cần phải lỏng hơn, cần vốn phải lớn hơn để đáp ứng câu chuyện là tăng trưởng CPI bền vững hơn về mặt dài hạn. Dạ. Anh Tuấn vừa điểm qua lý do mà tuần vừa rồi thị trường tăng điểm, cũng như là và nhận định về việc là thị trường trong giai đoạn này có vẻ là cái tính phân hóa đó rất là nhiều, không có một cái nhóm ngành nào cụ thể đóng góp vào sự tăng điểm, nhưng mà tập trung khá nhiều vào cổ phiếu của Vingroup nè, một vài cổ phiếu trong nhóm ngân hàng nè, và điều đó cũng làm cho thị trường vượt được ngưỡng 1.300 và tích cực ở điểm là thanh khoản bắt đầu cải thiện hơn và động thái mua ròng của khối ngoại bắt đầu là có dấu hiệu là khả quan hơn trong tuần vừa rồi. Chuyển qua thị trường chứng khoán thế giới thì đồng thuận với đà tăng, thì tuần qua thị trường chứng khoán thế giới cũng đã có một cái tuần khởi sắc rất là tốt sau thông tin thuế quan của Mỹ và Trung Quốc. Thì diễn biến của các thị trường trọng điểm tuần qua như thế nào vậy anh Tuấn? Cảm ơn câu hỏi của Linh. Thì chúng ta thấy là trong tuần rồi sắc xanh nó lan tỏa khá là nhiều ở khu vực. Thì chắc chủ yếu là chúng ta thấy là Mỹ tăng khoảng tầm 5,3% với chỉ số S&P 500. Rồi Việt Nam chúng ta cũng là một trong những chỉ số mà tăng mạnh nhất trong tuần vừa rồi. Chúng ta có VN tăng khoảng tầm 2,7%. Theo sau một số chỉ số khác như Đài Loan 4,44%, Hàn Quốc là tăng gần 2%. Thì nhìn chung câu chuyện nó khá là đang xen lẫn nhau đi. Thứ nhất chúng ta có câu chuyện là nhất là Mỹ Trung vẫn là thành công đàm phán này. Thứ hai chúng ta có chỉ số của CPI bắt đầu là hạ nhiệt khá là tốt, đó là chúng ta có CPI của Mỹ giảm tầm 2,4% về 2,3% trong tháng 4. Nhưng tuy nhiên có một số câu chuyện mà Tuấn đã đọc ở trong tuần rồi, câu chuyện là bây giờ lạm phát giảm như vậy thì liệu bây giờ Fed có hạ suất nhiều hơn hay không? Và một tin nó ngược lại là câu chuyện là bây giờ chủ tịch Fed là ông Powell, ông lên nói một cách phát biểu rằng các lãi suất dài hạn có thể sẽ duy trì ở mức cao hơn. Thì nó có một cái chart ở đây khá là hợp lý để mình miêu tả câu chuyện này. Thứ nhất là câu chuyện mà lạm phát giảm hạ nhiệt trong tháng 4 á, thì nó phần lớn đến từ việc là giảm giá về thực phẩm này, rồi giá xăng dầu và giảm này. Thì chúng ta thấy là cái chỉ số CPI cơ bản của Mỹ trong tháng 4 nó gần như giữ nguyên tại mức 2,8%. Thì câu chuyện chung vẫn là câu chuyện là các yếu tố mang tính biến động trong ngắn hạn như là thực phẩm và dầu khí á, thì những yếu tố này gần như chúng ta có thể gọi là dự đoán được trước rồi. Còn câu chuyện mà các yếu tố mang tính nền tảng hơn như là chi phí vận tải này, chi phí thuê nhà này, rồi chi phí về việc bảo hiểm này, cái chi phí về mặt dịch vụ nói chung thì nó vẫn khá là dai dẳng để mà hạ nhiệt trong những sắp tới. Xét về câu chuyện là lãi suất của Fed và lãi suất điều hành từ đây đến cuối năm, chúng ta thấy là Fed họ có rất nhiều cái động thái tích cực. Thứ nhất là chuyện chúng ta thấy là Fed họ bắt đầu họ đè được những cái lãi suất về ngắn hạn xuống rồi. Thì chúng ta thấy trong khoảng thời gian từ 1 năm đến 5 năm thì cái nền lãi suất của chúng ta nó khá là thấp so với những cái lãi suất về dài hạn. Nhưng mà nhìn chung nó vẫn cao hơn những gì mà chúng ta từng thấy vào tháng 4, thậm chí là về đầu tháng 4. Trước khi chúng ta có quyết định về mặt thuế đối ứng. Rồi trong vòng tháng trước thì nó vẫn cao hơn rất nhiều. Đó là được một cam ở đây. Cái chuyện chung là chúng ta thấy là cái nền lãi suất nó vẫn cao vì chúng ta vẫn có rất nhiều cái yếu tố bất định. Chúng ta vẫn thấy là trái phiếu Mỹ bị bán rất nhiều. Trong những câu chuyện mà đầu tháng 4 hiện tại chúng ta thấy là cái lãi suất trái phiếu 10 năm của Mỹ là
bị bán gần như là quay về mức đỉnh cũ rồi, đỉnh gần như gần 4,9 4,8% nữa rồi, đã khá là cao. Thì câu chuyện này là câu chuyện mà chúng ta cần phải theo dõi trong dài hạn. Dạ, có vẻ rõ ràng như là mà chúng ta vẫn thấy là còn rất là nhiều thách thức ngắn hạn trước mà triển vọng dài hạn sắp tới. Và mời quý nhà đầu tư dành một chút thời gian cho phần quảng cáo các sản phẩm đến từ công ty chúng tôi ạ. Chào mừng quý nhà đầu tư đã quay lại với bản tin của chúng tôi. Thì thưa anh Tuấn, thì việc Mỹ Trung tạm thời đạt được những thỏa thuận về đàm phán trong tuần vừa rồi. Mỹ giảm thuế cho Trung Quốc về 30%, còn Trung Quốc giảm thuế cho hàng Mỹ về 10%, có hiệu lực trong vòng 90 ngày. Tuy nhiên thì ông Trump cũng đưa ra cảnh báo rằng hai bên cần có nhiều thời gian hơn để đưa đến một cái thỏa thuận cuối cùng. Và đặc biệt hơn hết là ngày 16 tháng 5 vừa rồi, là cuối tuần vừa rồi đó anh Tuấn, thì Tổng thống Donald Trump cũng đưa ra một cái thông tin rất là quan trọng, đó là ông đã tuyên bố chấm dứt toàn bộ các cuộc đàm phán thuế quan song phương với các quốc gia khác và sẽ đơn phương áp dụng mức thuế đối với khoảng 150 quốc gia trong vòng 2 đến 3 tuần tới. Và lý do mà ông đưa ra đó là số lượng quốc gia muốn đàm phán quá lớn và Mỹ không thể tiếp tục tiến hành đàm phán các cuộc thương lượng một cách đơn lẻ như vậy. Chắc chắn điều này sẽ gây khó khăn cho các quốc gia trong việc đàm phán sắp tới. Và câu chuyện mình quan tâm nhất đó là về Việt Nam. Thật hư cái chuyện mà Hoa Kỳ muốn như thế nào đối với kết quả của cuộc thương chiến này, và anh đánh giá sao về áp lực đối với thị trường của Việt Nam ạ? Thì câu hỏi này Tuấn sẽ xin phép là chia thành hai phần trả lời khác nhau. Thứ nhất là câu chuyện là bây giờ Mỹ Trung họ đàm phán rồi thì cái câu chuyện gì mà chúng ta ở phía Việt Nam chúng ta rút ra được. Thứ nhất là câu chuyện bây giờ chúng ta thấy là Hoa Kỳ, Trung Quốc thì cùng lúc đàm phán giảm thuế quan 115% đi và hiệu lực trong vòng 90 ngày. Xét về phía góc nhìn của bên trung lập một xíu thì chúng ta thấy là bây giờ Mỹ Trung đàm phán, Mỹ đưa ra điều khoản như thế thì tại sao Trung Quốc nên và không nên đồng ý? Thì xét về phía góc nhìn của Trung Quốc, hiện tại chúng ta thấy là cả hai chỉ đang dừng ở mức là giảm thuế thôi. Chúng ta chỉ là mang tính đình chiến và chúng ta muốn là ok, chúng ta có thời gian để mình đàm phán thêm. Nhưng mà cái sâu xa hơn trong những cái chi tiết về đàm phán sắp tới sẽ như thế nào? Thì nếu chỉ đơn thuần là chúng ta sẽ giảm thuế mà không có bất kỳ một cái sự hợp tác song phương nào trong tương lai gần, cụ thể như là việc Trung Quốc chỉ đơn thuần là chỉ cần mua thêm hàng hóa của Mỹ để mà giảm mức thâm hụt thương mại thôi, thì ok, Trung Quốc không có lý do gì mà từ chối cả. Nếu mà chúng ta thấy là Mỹ bây giờ họ yêu cầu những cái nó khác hơn về câu chuyện đất hiếm này, rồi câu chuyện hợp tác về cái lĩnh vực và công nghệ này, hay là những câu chuyện hoàn toàn khác, nhưng mà chúng ta vẫn chưa thấy những yếu tố đó trên bàn. Thì xét về cái con số chung thôi, hiện tại Mỹ áp thuế với Trung Quốc chỉ là 30%. Thì cái chuyện này xét về góc nhìn của các quốc gia Đông Nam Á nói chung hay là Việt Nam nói riêng, thì đây là một yếu tố khá là khó xử, gọi là khó xử đối với Việt Nam. Tại vì nếu Mỹ chỉ áp thuế 30% cho Trung Quốc thì các quốc gia còn lại khi tham gia đàm phán gần như họ sẽ bị hố. Hố ở đây là bây giờ nếu trước đây họ chỉ có yêu cầu họ giảm thuế từ mức nền đối ứng đi, Việt Nam từ 46% đi, vì chúng ta thương lượng về việc là đưa về mức thuế từ 20-30% thì gần như sẽ bị hố về cái chuyện này. Tại vì nếu chúng ta đưa về mức thuế quan mà Mỹ áp cho Việt Nam bằng với Trung Quốc thì gần như các doanh nghiệp sản xuất FDI họ không có nhu cầu quá cấp thiết ở việc là phải dịch chuyển chuỗi cung ứng ngay và luôn về Việt Nam. Thì đó là một cái rủi ro đầu tiên. Thứ hai là chúng ta muốn được cái lợi thế tốt hơn về Trung Quốc. Ở như chúng ta muốn
có những lợi thế nó mang tính tuyệt đối hơn, và chúng ta cần phải đưa ra những cái điều khoản mang tính thuận lợi nhất và gần như là áp đảo về mặt lợi ích so với những gì Mỹ có thể nhận được nếu Mỹ duy trì mức thuế thấp cho Trung Quốc. Thì đó là một cái rào cản khá là phải khó xử với Việt Nam. Chúng ta phải đưa ra những cái gì nó tốt hơn và gần như là áp đảo hoàn toàn so với những gì mà Mỹ có thể nhận ở Trung Quốc. Nhưng mà câu chuyện ngược lại một xíu, nếu Mỹ duy trì mức thuế thấp đối với Trung Quốc thì gần như là mà không giảm thuế cho các quốc gia còn lại nha, thì gần như là Mỹ đang gọi là giúp cho Trung Quốc phát triển trở lại và giúp đảo ngược cái dòng vốn mà Trung Quốc muốn đã từng thoát khỏi Trung Quốc, họ nhanh chóng họ trở về Trung Quốc thôi, tại vì Trung Quốc họ vẫn đang quá là áp đảo vào câu chuyện là thuế về mặt sản xuất. Đó là chuyện đầu tiên. Thứ hai là câu chuyện bây giờ ông Trump cho rằng ông sẽ áp thuế gần như là độc đoán về mức thuế đối ứng đối với 150 quốc gia, thì tốn một cái câu chuyện này là nó mang tính là răn đe về mặt hình thức thôi. Còn thực tế hay không thì chúng ta cũng cần phải xem xét lại một số yếu tố. Thứ nhất là trong báo cáo chiến lược gần nhất của Goldman Research thì tôi có đề cập một câu chuyện rằng ông Trump được các nhà nghiên cứu về chính sách đối ngoại miêu tả bằng một cái lý thuyết người điên. Đó là mình thấy một vị tổng thống khá là khó đoán trong nhiều lĩnh vực khác nhau, và cái việc bản thân cái việc mà đưa ra mức thời gian khá là ngắn, vòng 3 tháng 90 ngày để mà gần như tất cả các quốc gia trên thế giới đàm phán với Mỹ, nó gần như là điều bất khả thi. Ít nhất là trong việc đàm phán một cái chính sách thương mại nó mang tính là cục diện đối với một quốc gia mà thôi. Đối với một quốc gia thì việc 90 ngày đã là khó rồi, thì gần đây mình đang đàm phán ít nhất là 150 quốc gia, theo như là ông Trump nói 150 quốc gia, thì đó gần như là điều gần như là không thể. Ít nhất là với số lượng nhân sự mang tính nòng cốt để mà mang đi đàm phán thì gần như Mỹ không đủ người để đàm phán một lúc với nhiều quốc gia như vậy. Đối với Việt Nam thì chúng ta vẫn có lần đàm phán đầu tiên, đàm phán sơ bộ thôi mà vẫn chưa kết quả gì nó được công bố cả, thì vào ngày 7 tháng 5. Lần thứ hai, một số bên vẫn đang kỳ vọng là chúng ta sẽ có những cái buổi đàm phán không chính thức tại hội nghị kinh tế tại phía Jeju của Hàn Quốc vào tháng 6. Thì câu chuyện hiện tại là nếu chúng ta thấy là ta đang còn quá thời gian và Mỹ đang sức ép buộc là chúng ta phải đưa ra những cái gì đó mới và thỏa thuận nó cực kỳ thuận lợi cho Mỹ trong thời gian ngắn, thì như chúng ta cần phải đánh đổi. Thì cái đánh đổi này thì Tuấn kỳ vọng là bên phía Việt Nam thì chúng ta sẽ có những giải pháp nó sáng tạo, nó đột phá để mà chúng ta có những cái điều khoản nó thuận lợi nhất đối với Việt Nam. Thì so với những cái buổi livestream lần trước thì Tuấn mình sẽ kỳ vọng là Việt Nam mình sau những cái mặt hàng đã được miễn trừ như về linh kiện điện thoại điện tử các thứ, thì chúng ta sẽ có những cái điều khoản nó thuận lợi hơn, và các mặt hàng mang tính là chiến lược của Việt Nam như là về thủy hải sản, nông nghiệp hay là về may mặc và gỗ, thì đó là những mặt hàng chúng ta phải kỳ vọng. Rõ ràng là chúng ta cần thêm nhiều thời gian nữa, và cả chính nội tại vào doanh nghiệp của quốc gia cần phải đưa ra nhiều chính sách để đáp ứng được những cái thỏa thuận của Việt Nam và Trump sắp tới. Và thêm một cái câu hỏi mà cũng khá khó dành cho anh Tuấn và cũng rất là quan trọng đối với quý nhà đầu tư là triển vọng đối với tuần giao dịch này sẽ như thế nào vậy anh Tuấn? Thì theo như Tuấn nghĩ thì nhìn chung chúng ta vẫn thấy chưa có một cái rủi ro nào nó quá lớn ở hiện tại. Rủi ro lớn nhất ở hiện tại về mặt kỹ thuật thôi. Kỹ thuật đó là chúng ta nằm một cái vùng giá khá là chơi với một xíu. Chơi với đây chúng ta đang tiệm cận với vùng đỉnh cũ, đang dịch ở vùng cản kháng cự đi 1.300 điểm. Thì cái yếu tố điều chỉnh về ngắn hạn tôi nghĩ là thiết yếu, tại vì chúng ta có những cái cổ phiếu mang tính blue chip là những phiếu vốn hóa lớn, như nhiều cổ phiếu của nhóm ngân hàng này, hay là nhiều cổ phiếu của nhóm Vin này, như có VRE và Vinhome, thì nhiều cổ phiếu đang nằm trong vùng kháng cự rồi, thì những cái áp lực điều chỉnh trong ngắn hạn là điều theo tôi có đánh giá là điều tất yếu thôi. Nhưng mà vấn đề là khi mà chúng ta có những nhịp điều chỉnh như vậy thì sẽ có đặt ra quan trọng hơn là điều chỉnh về đâu và chúng ta sẽ kỳ vọng tiếp theo. Theo như Tuấn đánh giá thì trong ngắn hạn thì Tuấn sẽ kỳ vọng là cái vùng hỗ trợ đầu tiên sẽ được hình thành là vùng 1.275 điểm. Đó là vùng đầu tiên. Yếu tố thứ hai là câu chuyện là khi mà về đó rồi chúng ta sẽ kỳ vọng gì, thì Tuấn sẽ kỳ vọng là một đà tăng trưởng nó đến bền vững hơn, và không có những cái yếu tố nó khó đoán về câu chuyện là vĩ mô, để mà chúng ta có thể thuận lợi chinh phục vùng đỉnh cũ là quanh vùng 1.340 điểm. Đấy là câu chuyện về mặt trung hạn từ 3 tuần sắp tới. Thưa anh Tuấn thì có rất là nhiều
quý khán giả cũng gửi đến cho Trúc Linh một vài bình luận. Thì xin phép được đọc và anh Tuấn sẽ giúp Trúc Linh và quý nhà đầu tư giải đáp những thắc mắc đó. Một khán giả có gửi đến cho chúng tôi với câu hỏi là: ông Trung tuyên bố dừng toàn bộ đàm phán thế song phương, vậy liệu ảnh hưởng nhiều đến xuất khẩu Việt Nam không ạ? Và mình đang ôm cổ phiếu ANV nên hơi lo. Nhờ anh Tuấn giải đáp thêm ạ. Thì cảm ơn câu hỏi của nhà đầu tư. Thì cá nhân Tuấn là cũng không có tìm hiểu quá nhiều về các mặt hàng thủy hải sản ở Việt Nam. Theo như Tuấn biết thì ANV là một doanh nghiệp có chuỗi cung ứng là phát triển theo chiều dọc, là họ tự chủ được hoàn toàn về câu chuyện là phát triển theo cái hệ sinh thái của họ, là từ phát triển cá giống cho đến phát triển cá thành phẩm, và cũng như là một số cái thị trường xuất khẩu chính của ANV là có những thị trường như là Mỹ và Trung Quốc. Thì xét về câu chuyện hiện tại, chúng ta sẽ phải đánh giá thêm là câu chuyện là ANV họ có tỷ trọng và cái mức độ họ phơi bày, đó là cái tỷ trọng doanh thu của họ đến từ thị trường này chủ yếu. Nếu như đến thị trường Mỹ thì câu chuyện là phải xem xét thêm là câu chuyện là mặt hàng cá tra có hoặc là không có thể nằm trong danh sách được miễn trừ. Thì hiện tại thì chúng ta vẫn chưa có thông tin nào cụ thể về câu chuyện này cả. Mình nghĩ là đây là một câu chuyện mà chúng ta cần phải xem xét. Yếu tố thứ hai là câu chuyện của ANV là thị trường của Trung Quốc. Chúng ta thấy là Trung Quốc họ đang nằm một trong giai đoạn nó khá là khó đi, để là họ đang nằm trong giai đoạn chuyển giao kinh tế giữa một nền kinh tế phụ thuộc vào bất động sản sang một nền kinh tế là thúc đẩy kinh tế tư nhân và tập trung vào công nghệ. Thì trong giai đoạn này thì trước đây tôi cũng từng đề cập một câu chuyện rằng trong một giai đoạn chuyển giao một nền kinh tế chắc chắn sẽ một câu chuyện là sẽ có những cái nỗi đau, những cái mà chúng ta cần phải đánh đổi, ít nhất là trong ngắn hạn và trung hạn, để đánh đổi những cái giá trị mặt dài hạn. Thì chúng ta thấy là trong cái khủng hoảng 2022 mà có những bất động sản ở Trung Quốc thì đến hiện tại thì chúng ta đã có những cái dấu hiệu phục hồi đầu tiên rồi. Cái câu chuyện giá nhà giảm hiện tại đang chậm dần, doanh số bán lẻ đang được cải thiện khá là tốt, và phía Trung Quốc họ đang có rất nhiều các yếu tố về mặt thúc đẩy tăng trưởng. Thì tôi nghĩ về nhu cầu tiêu thụ đến từ thị trường Trung Quốc sẽ được cải thiện khá là nhiều trong tương lai gần. Còn yếu tố rủi ro lớn nhất của ANV hiện tại là mức độ phơi nhiễm rủi ro đối với thị trường Mỹ là bao nhiêu, và mức thuế mà các mặt hàng thủy hải sản của Việt Nam chịu thuế là bao nhiêu %. Và chúng ta sẽ phải so sánh thêm một số yếu tố về việc là cái giá mặt hàng cá tra của chúng ta nếu sau khi bị áp thuế sẽ có tính cạnh tranh như thế nào so với số các mặt hàng khác, thủy hải sản khác đối với thị trường trong nước của Mỹ này, hay một số các thị trường khác như là phía châu Âu hay là phía của Nga. Thì về mặt chi tiết hơn thì Tuấn sẽ khuyên nhà đầu tư là tương tác với lại gửi email đến phía của phòng research để có một cái báo cáo chi tiết hơn. Tại vì theo tôi nhớ là trong năm 2024 là phòng research có một cái báo cáo về cổ phiếu ANV rồi, nhưng mà hiện tại thì vẫn chưa có báo cáo cập nhật thôi. Nhưng tôi nghĩ là trong thời gian gần sẽ có. Với câu hỏi đó thì ngoài lời giải đáp của anh Tuấn thì mời quý nhà đầu tư có thể gửi mail đến cho chúng tôi để có được cái phản hồi cụ thể hơn cho quý nhà đầu tư. Và một câu hỏi nữa nhờ anh Tuấn cũng xin giải đáp cho khán giả. Thị trường rơi mạnh phiên cuối tuần, nhóm ngành ngân hàng và bất động sản yếu đi rõ. Đây chỉ là nhịp chốt lời hay là tín hiệu rõ hơn gì về thị trường? Nhờ anh giải đáp thêm ạ. Câu hỏi này khá là hay, tại vì chúng ta thấy cái tiêu đề của hiện tại chúng ta thấy là thách thức ngắn hạn trước triển vọng dài hạn, đúng không ạ? Trước cái câu chuyện về dài hạn của Việt Nam, chúng ta có được rất nhiều cái yếu tố mang tính là đột phá mặt các động lực tăng trưởng về mặt dài hạn. Thứ nhất là chúng ta thấy là cái nghị quyết 68 trong tuần được công bố vào khoảng tầm đầu tháng 5. Câu chuyện là chúng ta quyết tâm thúc đẩy kinh tế tư nhân, kết hợp với việc là chúng ta thúc đẩy các hoạt động đầu tư công, nâng cấp hạ tầng, chúng ta cũng thúc đẩy được cái tăng trưởng tín dụng trong năm 2025. Thì với ba cái đầu tàu này thì tôi nghĩ ít nhiều chúng ta có một cái nền tảng khá là tốt để chúng ta hấp thụ được những cái khó khăn về phía bên ngoài. Đúng là chúng ta có cái sự thách thức khá không nhỏ đâu đến từ phía những cái bất định về thuế quan đến từ phía Mỹ. Nhưng mà chúng ta sẽ không bỏ qua được cái câu chuyện là chúng ta có nền tảng khá tốt về mặt nội địa, chúng ta có tỷ giá ổn định, chúng ta có rất nhiều cái sự đổi luật trong cuối năm 2024 đầu năm 2025, và những cái nền tảng này sẽ là những cái nền tảng giúp thị trường Việt Nam phát triển trong tương lai gần. Và chúng ta cũng đang phát triển theo hướng là mở rộng thị trường, rồi chúng ta thúc đẩy những cái hoạt động sửa đổi luật để mà phù hợp hơn về câu chuyện là nâng cấp thị trường chứng khoán này để thu hút được cái dòng vốn ngoại vào thị trường Việt Nam. Thì
với mức định giá của Việt Nam hiện tại, tôi nghĩ Việt Nam bữa nay nằm trong vùng giá nó không thấp, nó chưa cao đi, khoảng tầm 12, 13 lần gì đó thôi. Thì như cái biểu đồ cũng có trên đây á, thì nó nằm ở cái mức là trừ một lần đời lệch chuẩn, đó là trừ một lần đời lệch chuẩn so với mức bình quân 10 năm. Thì cái triển vọng của Việt Nam hiện tại vẫn còn rất là nhiều. Thì câu chuyện hiện tại là chúng ta sẽ phải nhìn vào nhóm ngành nào thôi. Thì sẵn đây Tuấn chia sẻ luôn một số câu chuyện nó khá là mang tính vĩ mô thôi, tại vì Tuấn sẽ không có đi quá sâu về ngành và cổ phiếu được. Thì cái nhìn góc nhìn của Tuấn hiện tại vẫn là một số ngành mà chúng ta có kỳ vọng được là bất động sản khu công nghiệp này. Thì dòng vốn FDI Tuấn nghĩ sẽ vào một phần sẽ ổn định, tại vì chúng ta đã ổn định được câu chuyện là những cái mặt hàng được miễn trừ thuế như bao gồm linh kiện điện tử, điện máy. Thì nhóm ngành này nó sẽ ổn định được câu chuyện về bất động sản khu công nghiệp. Rồi hoạt động sản xuất trong Việt Nam 2025 chắc chắn sẽ ổn định hơn. Theo sau là một số ngành như ngành điện và một số ngành bổ trợ như ngành điện này. Rồi hoạt động tiêu dùng trong năm 2025 cũng được kỳ vọng sẽ được hỗ trợ khá là nhiều. Thì tôi sẽ kỳ vọng thêm vào ngành bán lẻ. FPT là một cổ phiếu khá là tốt ở hiện tại, tại vì cái xu hướng phát triển công nghệ liên quan đến AI và liên quan đến trung tâm dữ liệu là xu hướng tất yếu trên thế giới. Cái mà chúng ta từng lo ngại về tháng 3 và tháng 4 là câu chuyện bong bóng hay không á, thì tôi nghĩ hiện tại là không. Tại vì Tuấn có đọc khá nhiều cái báo cáo là những cái research paper về cái ngành computer science, về AI nói chung á, thì chúng ta còn thấy một cái ngành công nghiệp họ phát triển qua từng ngày. Tuấn có thể nói là gần như mỗi ngày đều có báo cáo mới, những cái đột phá mới về mặt công nghệ. Thì gần như là nếu mà nói về bong bóng thì tôi nghĩ là chưa đâu, tại vì ứng dụng nó vẫn còn quá nhiều và chúng ta vẫn chưa chạm tới được cái ngưỡng mà AI chưa hề phát triển tới. Thì nghĩa là triển vọng về câu chuyện công nghệ và AI nói chung ở Việt Nam thì còn rất nhiều thứ để chúng ta có thể làm. Thì bên cạnh đó một số câu chuyện chung về ngân hàng này, ngân hàng là một câu chuyện khá là hay. Chúng ta có sửa đổi luật khá là nhiều, thông tư 41, thông tư 42, thông tư 13. Thì những cái nền tảng này chúng ta có được cái hệ thống ngân hàng nó ổn định hơn, nó vững chắc hơn trước những cái biến cố nó khó đoán hơn. Thì có chuyện chung mà Tuấn hay chia sẻ được. Rõ ràng là phụ thuộc rất là nhiều vào việc cổ phiếu mà khách hàng đang nắm giữ là gì nè, nhóm ngành mà khách hàng đang ưu tiên và tư duy đầu tư ngắn hạn hay là trung hạn, dài hạn của quý nhà đầu tư. Thì trong những cái số phát sóng tiếp theo thì quý nhà đầu tư có thể đặt những câu hỏi mà rõ ràng hơn để chúng tôi có thể giải đáp được những thắc mắc của quý nhà đầu tư một cách rõ ràng hơn. Và cảm ơn 2 câu hỏi mà quý nhà đầu tư đã gửi đến cho chương trình, và cảm ơn anh Tuấn đã mang đến cho chúng ta rất là nhiều thông tin bổ ích và cũng như là những cái giải đáp cho các câu hỏi của quý nhà đầu tư. Và hy vọng là những câu trả lời đó đã giúp quý nhà đầu tư có thêm được góc nhìn rõ hơn về thị trường và đưa ra chiến lược giao dịch hợp lý trong tuần này. Và đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý nhà đầu tư vào các số phát sóng tiếp theo vào lúc 8 giờ 15 vào thứ Hai hàng tuần. Và rất cảm ơn sự quan tâm và theo dõi của quý nhà đầu tư. Nếu thấy chương trình chúng tôi hữu ích thì xin mời quý nhà đầu tư like, share trên fanpage của chúng tôi để cập nhật những thông tin hữu ích đến từ chương trình. Và đến đây thì Trúc Linh và anh Thanh Tuấn xin chào và hẹn gặp lại ạ.